nặng trong giao dịch dân sự cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai điều tra xử lý theo thẩm quyền. Theo điều tra ban đầu, ngày 26 tháng 3, ca khúc với nhịp điệu nhanh, vui tươi như tạm thời xóa tan lo lắng của Bobby. Dance the Night không chỉ đơn thuần là một bài hát xuất hiện và tạm giữ nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng. Trong bị tạm giữ, công an phát hiện một cuốn sổ ghi chép danh sách nhiều người vay tiền trả góp với lãi suất trung bình từ 25 đến 35% một tháng, tương đương 300 đến 360% một năm. Bước đầu, công an xác định tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật triển lãm sắc màu quê hương. Triển lãm trưng bày hơn 100 tác phẩm của 50 họa sĩ đến từ khắp các vùng miền với chủ đề về cảnh đẹp thiên nhiên, con người và văn hóa Việt Nam. Các tác phẩm được thể hiện bằng nhiều chất liệu khác nhau như sơn dầu, lụa, mang đến cho người xem những góc nhìn đa dạng về quê hương đất. Đông đảo đến tham quan và được đến trú tại khóm Vĩnh Phú, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú để tiếp tục điều tra. 2015 chỉ đạt hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ, giảm 13% so với cùng kỳ năm 2020. Giống như trường hợp. Để lắng nghe những chương trình trên đài Tiếng nói Việt Nam, số điện thoại của tôi. Merci. Merci beaucoup.